Chào anh em, sắp game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, nhắc đến game mobile FPS thì ngoài những siêu phẩm game on đỉnh cao như PUBG, Call of Duty Mobile, còn có rất nhiều những tựa game off dù danh tiếng không bằng nhưng đồ họa, lối chơi, câu chuyện cũng không hề kém cạnh so với những tựa game online một chút nào. Thậm chí vì là game off nên anh em có thể chơi mọi lúc mọi nơi, chỉ cần một chiếc điện thoại với cấu hình tầm trung đã có thể cày cuốc đã tay rồi. Và trong video hôm nay, Sắp Game tổng hợp cho anh em một loạt các tựa game mobile FPS offline chơi hoài mà không chán, đảm bảo anh em nào cũng sẽ mê mẩn không thôi. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thế nào. Siêu phẩm FPS offline đầu tiên chính là Bright Memory Mobile. Cái tên Bright Memory Mobile chắc hẳn đã không còn quá xa lạ nữa rồi. Cực phẩm đồ họa FPS offline nhưng không hề thua kém bất cứ tựa game FPS online nào. Game được sản xuất bởi hãng FYQD Personal Studio đến từ Trung Quốc và được đánh giá rất cao bởi bối cảnh tương lai hấp dẫn, đồ họa đỉnh cao, Unreal Engine 4 và hình ảnh đẹp mắt. Không chỉ vậy, tựa game mobile này là bản truyền thảo của PC nhưng vẫn mang theo cốt truyện chân thực, sống động ở một thế giới giả tưởng tương lai vô cùng tươi đẹp. Bright Memory Mobile mang theo lối chơi điên cuồng, kết hợp giữa những pha bắn súng ngập màn hình và phong cách chặt chém chẳng kém gì Devil May Cry. Anh em có thể vừa xả đạn xối xả vào kẻ địch, bắn tung lên không trung rồi búng mình và thi triển hàng lớp đường đao mũi kiếm liên tục lên mục tiêu. Đó là còn chưa kể những chiêu thức sức mạnh cho phép ngưng động thời gian hay gồng lực bắn phá tất cả trong bán kính nhất định. Nói nhiều thì không bằng anh em tự trải nghiệm, anh em đã chơi qua thì chắc chắn sẽ có những cảm nhận chân thực hơn Sắp Game tôi rất nhiều. Còn anh em nào chưa chơi thì tải về để trải nghiệm ngay đi nha. Ở vị trí thứ hai là tựa game Black Belt, được phát triển bởi Norwind Studio. Game sở hữu đồ họa 3D đẹp hoàn hảo là yếu tố thu hút anh em game thủ ngay từ những bước chân đầu tiên. Bên cạnh đó, âm thanh và tiếng súng cũng như độ giật đã được chăm chút kỹ lưỡng. Thậm chí, mặc dù chỉ là một tựa game offline, nhưng độ chân thật khi bắn trên mobile của Black Belt đã vô cùng ấn tượng. Hơn nữa, game đòi hỏi cấu hình máy cũng vô cùng khiêm tốn. Là game off nên anh em chủ yếu trải nghiệm thông qua hệ thống nhiệm vụ và bắt đầu khám phá vô số bản đồ mới lạ ở trong game. Thêm một điểm cộng chính là kho vũ khí đồ sộ đa dạng với vô số khẩu súng quen thuộc như Scarhat, M4, MP7, Desert Edge. Ngoài ra, cơ chế gắn phụ kiện và nâng cấp súng của game cũng vô cùng hấp dẫn, chắc chắn mang tới cho anh em những trải nghiệm chân thực nhất. Anh em đã thử chưa? Tựa game tiếp theo chính là Last Hope 3. Là game off nhưng với Last Hope 3, chất lượng không hề thua kém với bất cứ tựa game online nào. Là một sản phẩm được GE Software AB phát triển, Last Hope 3 Sniper Zombie World có cốt truyện khá hấp dẫn. Anh em sẽ phải đương đầu với những tên zombie khủng khiếp, không chỉ cứu bản thân mà cả cứu đồng loại. Thực sự, trong lần đầu chơi tựa game này, Sắp Game đã ngay lập tức nhớ tới series phim The Walking Dead với một loạt nhiệm vụ đủ thể loại để anh em phải làm. Last Hope 3 Sniper Zombie World với cơ chế điều khiển thiết kế đơn giản hết cỡ để có thể thao tác dễ dàng. Chỉ với một nút điều hướng di chuyển ở phía bên trái, tổ hợp bắn, ngắm, thay đạn ở bên phải. Anh em nào mới tập chơi cũng không phải lo ngại về việc bấm nhầm nút này sang nút nọ khi đang ở tình huống cấp bách. Không chỉ dừng lại ở những thử thách bình thường với việc diệt zombie mà anh em còn có cơ hội được thử sức với những con boss siêu khổ cần rất nhiều kỹ năng và chiến thuật. Game sử dụng nền đồ họa 3D chân thật, hình ảnh được thiết kế khá đẹp mắt, tỉ mỉ cùng với hiệu ứng âm thanh kịch tính. Nếu anh em còn đang vân vân thì cùng sang tiếp với tựa game thứ tư nha. Project Rift là cái tên không còn quá xa lạ với những anh em PC, nhưng sau một thời gian phát hành đã có rất nhiều game thủ đưa ra ý kiến về một tựa game tương đương nhưng ở phiên bản mobile. Và tất nhiên rồi, nhà phát hành Storming Tech đã rất biết chiều khán giả và Project Rift bản mobile đã ra đời. Project Rift gây ấn tượng mạnh bởi đồ họa ám ảnh nhờ những hiệu ứng đổ bóng, ánh sáng được làm chỉnh chu. Tựa game khắc họa những khung cảnh hoành tráng nhưng không kém phần rùng rợn, ma mị khi anh em phải chật vật tìm cách sống sót dưới móng vuốt của bọn quỷ dữ và thầy ma. Về lối chơi, Project Rift chơi theo kiểu tìm và diệt đám quỷ dữ và thầy ma. Mỗi màn chơi sẽ có nhiều mức độ khác nhau để tùy chỉnh, càng về sau kẻ thù sẽ càng trở nên mạnh mẽ và nguy hiểm hơn. Ngoài ra, game cũng có chế độ Arena. Ở đây, anh em phải tìm cách sinh tồn mà không phải có nghỉ giữa màn trước các làn sóng quái vật siêu khủng. Chơi thôi, chần chừ gì nữa. Tiếp tục là một tựa game bắn súng sinh tồn với hệ thống AI siêu thông minh, siêu hay dành riêng cho Android. Vào game, anh em sẽ trở thành chiến binh của lực lượng đặc biệt Squad với sứ mệnh đánh thuê ở khắp các mặt trận khác nhau. Cùng với đó là việc sở hữu kho vũ khí đồ sộ đa dạng. Ngoài ra, anh em còn có thể chinh phục nhiều cấp độ khác nhau để nhận được các phần thưởng hấp dẫn từ trong game. Boss khủng nhất ở trong game là Robot Mech, cực kỳ thông minh, thật sự cần đến chiến thuật và kỹ năng chặt chém của anh em mới có thể vượt qua được. Game sở hữu đồ họa đẹp mắt và hình ảnh chất lượng cao. Hơn nữa, anh em còn có thể tùy chỉnh cấu hình, đồ họa sao cho phù hợp. Cùng với đó là bản đồ ở trong game vô cùng rộng lớn, thỏa sức cho anh em vừa chiến đấu vừa khám phá những vùng đất mới. Anh em yêu thích thì tải về để trải nghiệm thử nha. Tiếp tục là một tựa game với lối chơi chiến thuật cực hack não, Serious 7 Tactical Shooting.
Game được phát hành bởi SHG Game. Trong game, anh em sẽ vào vai một người lính đặc nhiệm, nhận các mệnh lệnh với nhiệm vụ từ chỉ huy và hoàn thành nó để đạt được các phần thưởng cũng như điểm kinh nghiệm để tăng cấp độ và mở khóa các vũ khí, trang bị hấp dẫn. Như đã nói, ở Sierra 7, anh em không chỉ đơn giản là tìm kiếm con mồi và bắn hạ, mà còn cần phải tính toán chiến thuật tấn công sao cho hợp lý. Nhất là các nhiệm vụ đột nhập và ám sát kẻ địch có sự chính xác cực cao. Đây là điểm cuốn hút lớn nhất của Sierra 7. Tuy có nền đồ họa đơn giản nhưng Sierra 7 không vì thế mà mất đi sự hấp dẫn. Anh em nếu đang phân vân chưa biết nên chơi game nào thì đây là một sự lựa chọn không tồi đâu. Tạm biệt thế giới zombie kinh dị sẽ là những cuộc đấu súng hết nước chấm ngoài vũ trụ. Neon Shadow. Vào game, anh em sẽ luôn bị bao vây bởi hàng tá kẻ thù trong khi tốc độ hồi máu chỉ có hạn. Do đó, sự khéo léo chính là mấu chốt để vượt qua thử thách. Game sở hữu đồ họa 3D đặc sắc cũng như rất nhiều tựa game khác, nhưng điểm đặc biệt mới ở Neon Shadow chính là anh em có thể tùy chỉnh chất lượng hình ảnh theo ý của mình. Chính vì thế, anh em có thể lựa chọn cho mình chất lượng hình ảnh hợp lý, phù hợp với cấu hình điện thoại, sao cho mượt mà, không lag giật. Sắp game tôi không có khả năng để đánh giá tựa game này hay ở cấp bậc nào. Nếu anh em đã trải nghiệm hoặc có ý định chơi thử thì Neon Shadow hoàn toàn xứng đáng với danh hiệu một trong những FPS mobile offline hay nhất đấy. Tiếp tục với tựa game Into the Dead 2 được phát hành bởi Pitchfork, là tựa game offline thú vị giới hạn độ tuổi từ 17 tuổi trở lên. Tiếp nối phần đầu tiên thành công, Into the Dead 2 mang tới cho anh em những trải nghiệm sinh tồn có 102. Anh em sẽ không thể làm gì khác ngoài việc đứng lên mạnh mẽ và nát óc bất cứ vật cản đường nào để tiến về phía trước. Into the Dead 2 có 7 chương cùng với 60 màn và hàng trăm nhiệm vụ thử thách khắc nghiệt cùng với lối chơi mới lạ mang đặc trưng của phần 1. Đồ họa của game được hoàn thiện với tông màu tối u ám, kinh dị. Những con zombie trong game đã được thiết kế tỉ mỉ đến từng chi tiết, đem đến sự ghê rợn đặc trưng. Cảnh vật cũng được hoàn thiện cực kỳ đa dạng, nhiều phong cảnh khác nhau, nối tiếp và thay phiên nhau liên tục, đem đến cảm giác trải nghiệm vô cùng chân thật mỗi khi vượt qua từng quãng đường. Vào game, anh em có thể chọn nhiều chế độ khác nhau như chơi ở dạng cốt truyện, chơi ở chế độ câu chuyện phụ bên lề, chế độ tàn sát hay sự kiện là tùy anh em. Tựa game được đánh giá rất cao, tới 4,6 sao trên CH Play, rất đáng để chơi thử đấy chứ nhở. Sniper Strike được phát triển bởi 8 Pixel Squad, là một tựa game đồ họa 3D cực kỳ xịn sò và vô cùng chân thực. Giống như tên gọi, cơ chế chiến đấu của Sniper Strike sẽ tập trung vào yếu tố bắn tỉa. Tuy nhiên, anh em sẽ bị hạn chế khá nhiều về khả năng di chuyển và chỉ cần tập trung để ngắm và bắn sao cho chính xác mà thôi. Những màn chơi đầu khá đơn giản, mục tiêu đa số sẽ đứng yên. Tuy nhiên, càng về sau, tính thử thách cũng sẽ tăng lên khá nhiều với những mục tiêu di chuyển liên tục. Tới lúc này thì thật sự cần đến kỹ năng cầm súng của anh em rồi đấy. Và tựa game cuối cùng ngày hôm nay đến từ nhà sản xuất A Gaming Plus, Zona Shadow of Lament. Game lấy bối cảnh thế giới bị diệt vong sau cuộc chiến giữa người ngoài hành tinh và con người. Anh em sẽ được đưa vào một thế giới mở rộng lớn, nơi mà anh em cần phải nhặt nhạnh những gì còn sót lại để sinh tồn. Bên cạnh đó, lũ người ngoài hành tinh vẫn lẩn vẩn đâu đó xung quanh. Vì thế, nhiệm vụ của anh em không chỉ đơn giản là tìm cho mình những vật phẩm cần thiết mà còn phải lựa chọn giữa việc chiến đấu hay chạy trốn khỏi chúng. Với đồ họa 3D vừa tầm những con máy cấu hình ở mức trung bình thì việc tải và trải nghiệm Zona Shadow of Lament là một điều rất đơn giản nên chơi. Ok, và vừa rồi Sắp Game đã tổng hợp lại một số tựa game mobile FPS đáng chơi nhất. Ngoài ra có rất nhiều tựa game khác Sắp Game chưa kể hết được. Nếu anh em nào biết thì comment để chia sẻ cùng nhau nha. ủng hộ Sắp Game tôi một like, subscribe để theo dõi nhiều thể loại game mới, game cũ hay hơn nha. Video hôm nay đến đây thôi. Bye anh em. I be in my feelings, I'ma be fine.